Tham quan máy bay đưa Icon của NASA lên vũ trụ. Sáng sớm ngày 7 tháng 11 năm 2018, NASA khởi động tàu khám phá kết nối tầng điện ly, hay Icon, một tàu vũ trụ sẽ khám phá vùng động nơi trái đất gặp không gian. Icon phóng trên tên lửa Northrop Grumman Pegasus X, được chở trên cao bằng máy bay Tagaze L-1011, tham gia cùng NASA trong chuyến tham quan hậu trường của chiếc máy bay này, từng là một máy bay phản lực và hiện được trang bị thêm một cách độc đáo để đẩy tàu vũ trụ vào quỹ đạo trái đất tầm thấp. Tìm hiểu về khoa học của Icon và gặp gỡ những người, bao gồm kỹ sư, kỹ thuật viên và phi công, những người sẽ giúp phóng tàu vũ trụ vào quỹ đạo,